lô cây trà bạch ta nhá, cây trà bạch cổ ạ. Bông hoa trắng to bằng lòng bàn tay và hai nữa là không có nhị nhé bạn nhá. Các bạn có nhu cầu mà muốn mua các cây trà bạch ta, ví dụ như cái cây này ạ, cây này là cao khoảng tầm, lộ thân được khoảng tầm gần 20 cm, chiều cao khoảng tầm 45 cm. Và có một số cái cây rất đẹp như cái cây này nữa, lộ thân chắc khoảng được 15 cm. Gốc thì to bằng ngón tay cái ạ. Chiều cao của cây là 1, 2, 3, 4, được khoảng 70-80 cm bạn nhá. Đây một cây nữa, cây này cũng rất là đẹp. Ngoài ra thì còn có một số các cây nhỏ nhỏ xinh xinh như cây này. Cây này toàn những cây đẹp thôi ạ, lộ thân ạ. Và hai cây này nữa. Các bạn có nhu cầu mà muốn mua mấy cây trà bạch ta, cây trà bạch cổ này thì vui lòng liên hệ một trong các số điện thoại trên màn hình nhé bạn nhé.